Tái sinh ở thời mạt thế, mình lập tức thu luôn hồ bế cân. Tiếp theo là kho hàng lớn. Rồi đến căn cứ quân sự. Thiếu gì mình thu này. Chỉ qua một đêm, nhiệt độ toàn cầu tăng vọt 100 độ. Hàng xóm chẳng chuẩn bị gì cả. Còn mình thì ông chọn cả siêu thị. Cô nàng mình thầm thương bao năm quý xin mình đồ ăn. Nhưng mình chỉ gửi cho cô ấy tấm ảnh mình đang ăn ngon. Để cô ấy nhìn mà thèm thôi. Khi mọi người đói khát định xông vào cướp kho lương của mình bình thản lấy vũ khí ra. Ai dám xông vào căn cứ của mình nào? Bỗng một tiếng hét vang lên. Tiêu Phong giật mình tỉnh dậy trên giường, ngơ ngác nhìn quanh mọi thứ. Mình tái sinh thật sao? Hay chỉ là một cơn ác mộng? Tiêu Phong cầm điện thoại lên, nhìn qua ngày giờ. Ngày mồng 1 tháng 12 năm 2025. Còn 1 tháng nữa là mặt thể đến. Mình phải xác nhận xem có thật là tái sinh không, hay chỉ là mơ một giấc mơ tệ hại. Nghĩ đến đây, Tiêu Phong bỗng cảm nhận một luồng sức mạnh không gian bùng nổ. Rồi thật sự thu chiếc ghế gỗ trước mặt vào trong không gian luôn. Sau đó chỉ cần nghĩ một cái, mọi thứ trong không gian lại được đặt về chỗ cũ nguyên vẹn. Thật sự tái sinh rồi, mà còn mang theo cả dị năng không gian nữa. Lần này xem ai dám nói dị năng không gian chẳng bằng ai nữa nào. Giờ Tiêu Phong chẳng còn buồn ngủ tí nào. Rồi cậu kiểm tra thẻ ngân hàng của mình, còn 3 triệu tệ. Tiêu Phong thấy đau lòng quá. Ba mẹ để lại cho cậu hơn 10 triệu, cùng 40% cổ phần công ty bất động sản. Vậy mà vì mê cô nàng kia 3 năm, giờ chỉ còn 3 triệu với căn biệt thự này. Đúng là si tình quá hóa dại. Cuối cùng chẳng còn gì. Sau này Tiêu Phong mới biết, Lâm Thiến là người tình của anh họ Tiêu Cường. Tiêu Cường cố ý dùng Lâm Thiến để kìm hãm cậu. Chỉ có Tiêu Phong, một sinh viên ngây thơ, chẳng hiểu sự đời, cứ si mê mãi. Đến lúc chót đi mới nhận ra sự thật, mà cái chất của ba mẹ cậu cũng là do bác cả Tiêu Thiên Hào giở trò, hỏng phanh xe của ba, khiến xe lao xuống cao tốc, cả hai ra đi mãi mãi. Ngày mai, cô nàng đáng ghét kia cứ đợi đấy. Kiếp trước mình sống sót ở mặt thế 3 năm, cô lại vì một thùng mì gói thông đồng với người khác hại mình chết. Còn cả nhà bác cả nữa, dùng thủ đoạn hại ba mẹ mình. Đợi mặt thế đến, không ai thoát được đâu. Giờ còn 1 tháng để chuẩn bị. Phải trong 1 tháng này chuẩn bị đủ mọi thứ để sống sót ở mặt thế. Rồi Tiêu Phong lái xe đến chợ đêm. Ông chủ tiệm nướng thấy cậu lái siêu xe xịn, vội chạy ra chào hỏi ngay. Anh bạn đẹp trai, muốn ăn gì nào? Đồ nướng nhà mình ngon tuyệt, thử vài xiên đi. Tiêu Phong đáp, ông chủ, cho tôi 1.000 của thận nướng, 10.000 con hàu, 10.000 bó hẹ. Ông chủ ngớ người, cậu không phải đến ăn mà là đến gây rồi đúng không? Đúng lúc ông chủ giơ dao định làm căng, Ellie bè báo, nhận 20.000 tệ. Ông chủ lập tức đổi giọng, ôi anh bạn quý, mời vào đây, mình là người một nhà. Đừng nói chuyện tiền bạc làm gì, ngại lắm. Cứ theo 20.000 tệ mà nướng cho tôi nhé. Có gì nướng nấy, tiền thiếu thì gọi tôi. Xong xuôi, Tiêu Phong bước sang tiệm bên cạnh. Cứ thế, cậu đi qua tiệm luộc, tiệm chiên, tiệm mì cay, rồi cả tiệm mì qua cầu. Vì không gian của tôi thời gian đứng yên, đồ bỏ vào thế nào thì lấy ra vẫn vậy, nên tôi phải tích trữ trước. Nhưng món ngon mà mặt thế có tiền cũng không mua được. Đúng lúc đó, từ xa có 2 cô gái trẻ bước tới. Hôm nay sao lạ vậy nhỉ? Đi đâu cũng hết đồ ăn hết. Mình cũng không biết nữa. 2 đứa định nghỉ đông xong ra ăn khuya, nhưng đến đây chẳng còn gì để ăn cả. Nhìn kia, anh kia đang ăn xúc xích nướng. Đi hỏi xem anh ấy mua ở đâu đi. Cô gái tên Kiều Kiều chỉ tay về mắt anh lên vẻ thèm thuồng. Đi hỏi thử nhé. Kiều Kiều tính tình thoải mái, kéo tay Lý Oánh chạy đến chỗ Tiêu Phong. Anh ơi, cho em hỏi cái này mua ở đâu vậy? Bọn em đói bụng lắm, muốn mua gì đó ăn. Tiêu Phong liếc nhìn Kiều Kiều, rồi gật đầu, dáng vẻ này đáng giá 2 cây xúc xích. Lý Oánh nghe xong ngơ ngác, không hiểu ý cậu. Bọn em muốn mua đồ ăn mà. Xúc xích giờ ạch thế này, bọn em không thèm đâu. Tiêu Phong cười, nhớ lời em nói hôm nay nhé. Với dáng vẻ này của em, vài tháng nữa, sợ là một cây xúc xích cũng chẳng đổi được. Rồi cậu lấy ra 2 cây xúc xích nướng ngon lành, đưa cho 2 cô gái.
Hôm nay tôi mời hai em miễn phí nha. Nhưng 1 tháng nữa muốn ăn xúc xích thì phải trả phí đấy. Nói xong, Tiêu Phong quay người bước đi, để lại Kiều Kiều và Lý Oánh ngơ ngác nhìn nhau. Sau đó, Tiêu Phong xách túi bắt đầu gom đồ ăn. Mỗi lần đầy túi, cậu lại ra góc khuất, cất đồ vào không gian, rồi tiếp tục sang tiệm khác. Cứ thế đến tận sáng, Tiêu Phong mới gom xong mọi thứ, rồi lái xe về biệt thự. Cậu lập tức gọi điện cho bác cả Tiêu Thiên Hào. Bác ơi, cháu là Tiêu Phong đây. Dạo này cháu hơi kẹt tiền, muốn bán 40% cổ phần của cháu. Bác xem định giá thế nào nhé. Tiêu Thiên Hào ngạc nhiên. Phong, sao vội bán vậy? Thiếu tiền thì nói với bác cho cháu vài triệu dùng tạm. Tiêu Phong đáp, không cần đâu, cháu chơi cổ phiếu lỗ chút tiền. Xe nhà cũng bán rồi, giờ chỉ còn cần tiền để gỡ lại thôi. Tiêu Thiên Hào khuyên, Phong, cái đó không nên đụng vào. Nhưng nếu cháu cần tiền thật, bác mua cổ phần của cháu 8 tỷ, thế nào? Tiêu Phong cười, bác đùa cháu à? 17 tỷ, không bớt đâu. Không thì mai cháu mở đấu giá, chắc cũng được 15 đến 16 tỷ, 40% cổ phần Tiêu thị. Chắc nhiều người muốn lắm. Tiêu Thiên Hào vội nói, thôi được, bác ra 15 không tỷ. Thêm được nữa, bác cũng không dư tiền đâu. Mấy năm nay bất động sản khó khăn, cháu hiểu cho bác nhé. 15 tỷ, Tiêu Phong thấy cũng ổn. Đấu giá mất thời gian lắm. Mà giờ ai có 15 tỷ tiền mặt cũng hiếm. Tiền quan trọng, nhưng thời gian còn quan trọng hơn. Cháu chuẩn bị hợp đồng đây. Bác mang tiền đến ký là xong. Bên kia, Tiêu Thiên Hào cười không khép miệng. Cha, hay là nó biết chuyện năm xưa rồi, nên vội vàng bán lấy tiền chạy trốn. Tiêu Cường gật gù, con cũng nghĩ thế. Không thì cần tiền mặt làm gì? Chẳng lẽ sắp tận thế thật sao? Tiêu Thiên Hào bảo, con gọi cho cô thư ký nhỏ của con đi, bảo cô ta dò la xem nó định làm gì. Cho nó bảo cần 15 tỷ để gỡ vốn. Ta không tin nổi lý do này. Tiêu Cường đáp, dạ, con sẽ gọi cho Lâm Thiến ngay. Tốn bao tiền nuôi cô ta, giờ phải làm việc chứ. Dù sao mua 40% cổ phần với 15 tỷ, chúng ta cũng lời to rồi. Sau này Tiêu thị là của nhà mình luôn. Rồi Tiêu Thiên Hào bắt đầu gọi điện gom tiền. Đến giữa trưa, Tiêu Phong thấy 15 tỷ cũng ổn lắm. Dù sao đấu giá thì mất thời gian lắm luôn. Người có thể bỏ ra 15 tỷ tiền mặt ngay lập tức. Thật sự chẳng có mấy ai đâu. Giờ tiền quan trọng thật, nhưng thời gian còn quan trọng hơn nữa. Cháu chuẩn bị hợp đồng đây. Bác mang tiền đến ký là xong ngay. Bên kia, Tiêu Thiên Hào cười tê tét không khép miệng nổi. Cha, hay là chuyện năm xưa bị nó phát hiện rồi, nên mới vội vàng bán lấy tiền chạy trốn. Tiêu Cường gật gù, con cũng nghĩ nó định chuồn. Không thì cần nhiều tiền mặt thế này làm gì? Chẳng lẽ sắp tận thế thật sao? Tiêu Thiên Hào bảo, con gọi cho cô thư ký nhỏ của con đi, bảo cô ta dò la xem nó định làm gì. Vội vàng đòi nhiều tiền thế này, ta chẳng tin nổi lý do nó nói đâu. Nó bảo cần 15 tỷ để gỡ vốn, ai mà tin nổi. Tiêu Cường đáp, dạ, lát nữa con gọi cho Lâm Thiến ngay. Tốn bao tiền nuôi cô ta, giờ cũng phải làm việc gì đó chứ. Dù sao mua được 40% cổ phần với 15 tỷ, chúng ta cũng hơi to rồi. Sau này Tiêu thị là của nhà mình luôn. Rồi Tiêu Thiên Hào bắt đầu gọi điện gom tiền. Đến giữa trưa, trong biệt thự của Tiêu Phong. Phong, lâu rồi không gặp nha, trông cháu lại tròn trịa hơn rồi. Tiêu Phong hỏi, bác tiền mang đủ chưa? Cháu đang chờ khoản này để gỡ vốn đây. Tiêu Thiên Hào cười, tiền thì bác mang đủ rồi. Đưa hợp đồng chuyển nhượng cổ phần cho bác xem nào. Không vấn đề gì thì ký luôn nhé. Tiêu Phong đưa hợp đồng chuyển nhượng cho bác. Tiêu Thiên Hào cầm lấy hợp đồng, bắt đầu xem kỹ từng chữ. Bác ơi, nếu không có vấn đề gì thì bác chuyển tiền cho cháu đi. Xong mình ký tên, lăn tay, hợp đồng sẽ có hiệu lực ngay. Không vấn đề gì đâu, ký tên lăn tay luôn nhé. Nói xong, Tiêu Thiên Hào lấy điện thoại ra chuyển khoản. 1 phút sau, điện thoại Tiêu Phong nhận được tin nhắn, là thông báo từ ngân hàng. Tiêu Phong kiểm tra đến 3 lần, đúng là 15 tỷ thật. Rồi cậu ký tên, lăn tay lên hợp đồng. Phong đúng là nhanh gọn thật. Vậy bác đi trước đây nhé. Vậy cháu không tiễn bác đâu nha. Sau khi Tiêu Thiên Hào và con trai rời đi, Tiêu Phong nhìn theo bóng lưng họ. Còn 1 tháng nữa thôi, để xem lúc đó các người còn nhảy nhót kiểu gì. Vừa nhận được 15 tỷ, Tiêu Phong lái xe đến một công ty môi giới bất động sản. Chào anh, công ty chúng tôi xin chào. Tôi là Ngô Dụng, ông chủ của Gia Hòa Bất Động Sản.
Anh muốn mua gì à? Tiêu Phong không đáp, chỉ đưa điện thoại cho Ngô Dụng xem số dư ngân hàng, đưa thẳng vào mặt anh ta. Ngô Dụng nhìn con số trên màn hình, hét lên kinh ngạc luôn. 15 tỷ mà toàn tiền mặt. Ông anh Quý Hóa ơi, anh muốn mua nhà gì vậy? Tôi tìm ngay cho anh. Tiêu Phong nói, công ty Gia Hòa của anh bán luôn được không? Ra giá đi, tôi mua hết. Ngô Dụng ngạc nhiên, công ty chúng tôi chỉ là công ty nhỏ thôi. Có 46 nhân viên, đang giữ đặt cọc hoặc trả trước cho 246 căn nhà. Cộng thêm tòa nhà văn phòng này, anh thấy bán hết 50 triệu được không? Đi với tôi làm thủ tục sang tên, xong tôi chuyển tiền cho anh ngay. Sau này tôi là người đại diện pháp lý, tôi bảo làm gì thì các anh làm đấy. Mọi trách nhiệm pháp lý tôi chịu hết. Dạ vâng, ông anh Quý. Sau này không bán nhà nữa, chuyển sang cho thuê hết. Người thuê chỉ cần đặt cọc 50% giá nhà. Ở miễn phí luôn. Ký hợp đồng, muốn rút thì trả cọc bất cứ lúc nào. Nếu bên mình thất hứa, nhà sẽ thuộc về người thuê luôn. Nghe Tiêu Phong nói xong, Ngô Dụng ngơ ngác, gì cơ? Ông chủ, anh đùa tôi đúng không? Làm vậy chẳng phải lô đến không còn gì sao? Tiêu Phong cười, mở công ty là để kiếm tiền chứ. Ta lấy 50% tiền cọc của người thuê, rồi dùng làm tiền trả trước, vay ngân hàng mua nhà. Mua được 2,5 căn, rồi lại lấy 50% tiền cọc của 2,5 căn đó. Tiếp tục vay mua thêm nhà, rồi lại cho thuê tiếp. Anh hiểu phải làm bao lâu không? Ít nhất toàn bộ nhà ở Hoàng Hải Thị sẽ thuộc về chúng ta hết. Đến lúc đó, muốn tăng giá thì tăng thôi. Anh biết độc quyền là gì không? Ngô Dụng reo lên, ông chủ, tôi hiểu rồi. 15 tỷ của anh, chỉ cần trả khoản vay đúng hạn mỗi tháng là được. Chừng nào giá nhà còn tăng, chúng ta sẽ chẳng bao giờ lỗ. Thấy Ngô Dụng đã hiểu, Tiêu Phong gật đầu hài lòng. Thuyết phục thành công. Nhưng tiền vay tôi chẳng định trả đâu. 1 tháng nữa, mà thế đến rồi, ai mà đi trả vay chứ? Tôi chỉ muốn gom thêm tiền mặt để trữ đồ thôi. Rồi hai người lái xe đến cục công thương đổi tên pháp nhân. Tiêu Phong chuyển 50 triệu cho Ngô Dụng, cho anh thêm 10 triệu nữa. Giờ bắt đầu quảng cáo đi. Gia Hòa bất động sản, cho cả nước một căn nhà nửa giá. Ngô Dụng đáp, dạ ông chủ, tôi đi đài truyền hình đăng quảng cáo ngay đây. Cam đoan trong một ngày quảng cáo phủ khắp cả nước. Anh không cần tiễn tôi đâu, tôi tự bắt xe đến đài truyền hình là được. Tiêu Phong dặn thêm, đừng mua bất kỳ nhà nào của Tiêu thị nhé. Họ là đối thủ cạnh tranh của tôi. Nếu công ty thiếu người, anh cứ tuyển thêm đi. Ngô Dụng gật đầu, dạ vâng, ông chủ đi cẩn thận. Tiêu Thiên Hào, ông không phải có 80% cổ phần Tiêu thị sao? Tôi chỉ tốn 60 triệu, là khiến giá trị công ty ông tụt ít nhất một nửa. Từ giờ trở đi, ông sẽ chẳng bán nổi một căn nhà nào. Xem tôi chơi ông thế nào nhé. Rồi Tiêu Phong lái xe đến công ty bảo an Hộ Long. Công ty Hộ Long này, đến khi mặt thế tới, sẽ thành một thế lực lớn ở Hoàng Hải Thị. Cấp đồ của không ít người, sống thoải mái lắm. Quan trọng nhất là quản lý Vương Long của Hộ Long, chính là đội trưởng hại tôi chốt ở kiếp trước. Chào anh Vương, quản lý tốt. Tôi là Tiêu Phong từ Tiêu thị đây. Vương Long cười, ôi thiếu gia Tiêu, gió nào thổi anh đến đây vậy? Tiêu Phong đáp, tôi không thích vòng vo. Tôi muốn xây một biệt thự rộng 10.000 m², 3 tầng trên mặt đất, kho lương dưới lòng đất, toàn bộ bằng kết cấu thép, tường thép dày 1 mét, bên ngoài bọc hợp kim tartan dày nửa mét, cách nhiệt cách lạnh. Mái nhà phủ kín pin năng lượng mặt trời, dù thời tiết nào cũng không được mất điện. Xung quanh biệt thự lắp lưới điện cao áp, để lại cổng thiết kế. Cổng phải làm bằng hợp kim tartan, không dễ phá. Toàn bộ biệt thự có mạng nội bộ độc lập và kết nối được hệ thống làm lạnh, sưởi ấm, phát điện. Còn phải có hệ thống phun khử độc và lọc không khí nữa. Tôi muốn hiệu quả là dù bom hạt nhân nổ ở Hoàng Hải Thị, chỉ cần không rơi trúng đầu biệt thự tôi, dù có bị thổi bay thì cũng không được vỡ nát. Anh làm được không? Vương Long nghe xong, ngẩn cả người ra. Thiếu gia, anh định xây biệt thự chống hạt nhân sao? Tôi chưa nghe nói sắp có chiến tranh thế giới mà. Tiêu Phong đáp, tôi làm gì anh đừng quan tâm. Tôi cho anh 1 tháng thi công. Ký hợp đồng xong, tôi trả 30%, xong nghiệm thu trả 30% nữa. Trong 3 tháng, nếu nhà không vấn đề,
tôi trả tiếp 30%. Giữa chừng có vấn đề, anh phải xử lý. 10% cuối cùng, 1 năm sau nghiệm thu tôi trả. Anh thấy thế nào? Nếu được thì chúng ta ký hợp đồng ngay bây giờ. Vương Long nghe điều kiện thanh toán, thấy cũng hấp dẫn lắm. 60% tiền nhà chắc đủ mua vật liệu, 40% còn lại là công thợ và lợi nhuận. Điều kiện này đúng là hợp lý thật. Thiếu gia Tiêu, cách trả tiền của anh tôi đồng ý. Nhưng thời gian gấp quá. 3 tháng tôi xây xong được không? Tiêu Phong lắc đầu, không, phải xong trong 1 tháng. Nếu Hộ Long các anh không làm được, tôi sẽ tìm người khác. Vương Long vội nói, đừng gấp mà. Tôi sẽ xin hỗ trợ từ tổng công ty. Chắc chắn làm được. Được rồi, vậy chúng ta ký hợp đồng đi. Chiều nay anh có thể bắt đầu thi công. Rồi hai người ký hợp đồng xong xuôi, Tiêu Phong chuyển 9 tỷ tiền đặt cọc cho Vương Long. Anh Vương, chiều nay anh gửi đến khu biệt thự Tây Sơn thi công nhé. Nhanh chóng làm bản thiết kế nhà nữa. Tôi muốn 100m 100m, 4 cổng vào. Vương Long gật đầu, dạ, được ạ. Tôi sẽ liên hệ tổng công ty xin hỗ trợ ngay. Cam đoan trong 1 tháng xây xong để anh dọn vào trước năm mới. Tiêu Phong cười thầm, cứ xây đi. Xây xong tôi lừa anh một vố to. Rời khỏi công ty Hộ Long, Tiêu Phong lái xe thẳng đến Hoàng Hải Thị, đến nhà máy sản xuất xe đặc trùng lớn nhất. Bạn tốt của tôi, Triệu Quân, đang làm ở đó. Trưởng xưởng chưa nhìn thấy Tiêu Phong, reo lên, đây chẳng phải thiếu gia Tiêu sao? Gió nào thổi anh đến đây vậy? Tiêu Phong cười, tôi có việc hay ho cho anh đây. Chế tạo cho tôi 2 chiếc xe đặc trùng cải tiến. Chiếc đầu tiên phải chịu được nhiệt độ 70 độ, kính chống đạn, chống nổ, thân xe bằng hợp kim tatan và phải có vật liệu cách nhiệt chống nóng bên trong. Chiếc thứ hai là xe bánh xích cho tuyết, phải chịu được lạnh âm 70 độ, cũng dùng hợp kim tatan cho thân xe. Từng đổ mà xe vẫn không hỏng. Phụ tùng dự phòng cho cả 2 xe, chuẩn bị cho tôi hơn 10 bộ mỗi lại. 1 tháng xong 2 chiếc xe. Không quá khó cho anh chứ? Triệu Quân nghe yêu cầu của Tiêu Phong, ngẩn cả người ra. Làm được không? Không làm được tôi tìm người khác. Triệu Quân vội đáp, làm được, tôi gọi công nhân ngay, ca ngày ca đêm liên tục cũng xong. Nhưng thiếu gia Tiêu, với yêu cầu này của anh, tôi ước chừng ít nhất cũng 2 tỷ đấy. Tôi còn chẳng giảm báo giá nữa, vì tôi chưa từng làm loại xe này bao giờ. Tiêu Phong cười, tôi cho anh 3 tỷ, anh chỉ cần nói làm được hay không thôi. Triệu Quân gật đầu, được thiếu gia, tôi đẩy hết đơn hàng trong xưởng ngay bây giờ. Làm gấp cho anh luôn. Trong 1 tháng, nếu không giao được 2 xe đến nhà anh, tôi tự mang đầu đến cho anh luôn. Triệu Quân thề thốt cam đoan. Điều này khiến Tiêu Phong yên tâm hơn nhiều. Triệu Quân là người đáng tin, chỉ không biết sao mà thế. Anh ta có còn đáng tin nữa không thôi. Tôi đi đây, trong 1 tháng. Giao xe và phụ tùng đến khu biệt thự Tây Sơn cho tôi. Nhanh tay làm việc đi nhé. Trưởng xưởng đi cẩn thận. Rồi Tiêu Phong lái xe đến bệnh viện nhân dân số 1. Đi thẳng vào phòng viện trưởng, đặt mua một lô thiết bị y tế và đủ loại thuốc. Ra khỏi bệnh viện, chỗ trú ẩn quan trọng nhất, xe cộ, thuốc men, thiết bị y tế, tất cả đã xong. Còn lại là đồ ăn thôi. Đồ ăn thì tôi không vội lắm, vì tôi đã có kế hoạch rồi. Còn 1 tháng nữa, tôi sẽ sang Mỹ, đến trung tâm kho hàng mua không đồng. Rồi cậu lái xe về biệt thự. Nhưng trước cửa biệt thự lại có một người đứng đợi. Đây chẳng phải Lâm Thiến sao? Hôm nay gió gì thổi cô ta đến đây vậy? Tiêu Phong thấy Lâm Thiến, nhưng chẳng thèm để ý. Lâm Thiến cười, anh Phong, thật trùng hợp quá. Tôi chỉ đi ngang qua đây thôi, không ngờ lại gặp anh luôn. Thực ra Lâm Thiến được Tiêu Cường đến để dò la tin tức, thuận tiện lừa thêm vài cái túi xách hàng hiệu. Tiêu Phong lạnh lùng, trùng hợp thật, có việc gì không? Nhìn mặt Lâm Thiến, nhớ lại kiếp trước bị cô ta thông đồng, hại mình chết thảm. Tiêu Phong giờ chỉ muốn cho cô ta một trận, nhưng nghĩ lại rồi thôi. Nếu giờ xử cô ta, chắc chắn sẽ lộ sơ hở. Lâm Thiến mà đột nhiên mất tích, Tiêu Cường sẽ báo cảnh sát ngay. Cẩn thận vẫn hơn. Đợi mặt thế đến đã. Xử cô ta thì tháng này cũng không muộn. Lâm Thiến cười, anh Phong, lâu rồi không gặp. Không có việc gì thì tôi không được đi dạo với anh sao? Lát nữa anh đi đâu vậy? Tôi rảnh, đi cùng anh luôn.
Dù Tiêu Phong giờ chẳng ưa gì Lâm Thiến, nhưng chưa phải lúc để ra tay. Rồi cậu chợt thức ăn cho nhị cầu tử trong biệt thự sắp hết rồi. Đã vậy, hôm nay cứ để Lâm Thiến mệt chơi một trận đã. Tôi đi siêu thị mua ít thịt, hàng hóa sẽ nhiều lắm. Cô có muốn đi cùng không? Lâm Thiến gật đầu, đợi tôi đi với anh, tôi cũng muốn mua vài thứ luôn. Rồi hai người lái xe đến trung tâm thương mại lớn nhất trong thành phố. Vào khu thực phẩm tươi sống, Tiêu Phong chẳng quan tâm là thịt gì, cứ nhặt lên nhét đầy xe đầy của Lâm Thiến. Chẳng mấy chốc, xe đầy đã chật kín. Lâm Thiến ngạc nhiên, anh Phong, anh mua nhiều thịt thế này làm gì vậy? Nhà anh có khách đến hả? Tiêu Phong đáp gọn, cho chó ăn, đi thôi, mua gần đủ rồi. Chúng ta về nhé. Lâm Thiến đầy dấu hỏi trên mặt. Cô biết Tiêu Phong nuôi một con chó, nhưng có cần mua nhiều thế này không? Cô định dẫn Tiêu Phong qua khu túi xách nhập khẩu, để anh ấy mua cho mình vài chiếc túi mới. Nhưng đầy cả xe thịt đầy thế này qua đó, có muốn cũng chẳng làm được. Hết cách, cô đành theo Tiêu Phong ra khỏi siêu thị. Tôi hút điếu thuốc đã. Cô chất đầu lên xe trước đi. Nói xong, cậu bước sang một bên. Lâm Thiến thầm nghĩ, cái đẹp tự dưng đến anh không chơi, lại bắt tôi đi khuôn vác. Tôi sống đến giờ chưa từng bị đối xử thế này. Nhưng vì 15 tỷ của Tiêu Phong, vì biệt thự, túi xách đành chịu vậy. 10 phút sau, Lâm Thiến mệt đến kiệt sức. Tiêu Phong mới ngậm thuốc bước lại. Anh Phong, hôm nay tôi làm nhiều việc thế này, anh có nên mời tôi một bữa cơm không? Thể hiện chút đi chứ. Tiêu Phong đáp, hôm nay tôi ăn rồi, và lại tôi sắp đi Nga công tác. Đợi tôi về, tôi mời cô đi khách sạn Thiên Hải ăn. Đến lúc đó tôi sẽ hẹn cô. Lâm Thiến mừng thầm, cuối cùng cũng moi được tin hữu ích. Hóa ra là định đi Nga. Chắc chắn là muốn chuồn thật rồi. Được thôi, tôi đợi tin tốt từ anh. Lên xe đi, tôi về đây. Rồi hai người lái xe về biệt thự. Lái xe mệt quá. Tôi hút điếu thuốc, cô mang đống thịt này cho vào tủ lạnh trong biệt thự là được. Nói xong, chẳng đợi Lâm Thiến từ chối, Tiêu Phong ngậm thuốc lại trốn sang một bên. Lâm Thiến tức đến nghiến răng, nhưng vì 15 tỷ, đành sắn tay áo lên khuôn vậy. Cứ thế một lúc lâu, bà cô Vu trong xóm dắt chú chó nhỏ đi ngang qua. Nhà bà Vu ở ngay trước cửa nhà Tiêu Phong. Con trai bà Vu làm nghề phá rỡ cưỡng chế, chỉ vài năm đã mua được biệt thự ở Hoàng Hải Thị, thành hàng xóm của Tiêu Phong luôn. Bà Vu reo lên, ôi Tiêu Phong, mua nhiều thịt thế này à? Ăn không hết là hỏng hết đấy. Bà giúp cháu chia bớt nhé. Tiêu Phong đáp, đây là để nuôi chó, bà có mặt mũi tranh ăn với chó không? Với bà Vu, Tiêu Phong chẳng khách sáo chút nào. Vì kiếp trước, khi mặt thế đến, nhà bà Vu hết lương thực. Con trai bà, Vu Đại Hải, nhiều lần đến cướp đồ, cuốn hết thức ăn của tôi. Nghĩ lại chuyện cũ, Tiêu Phong tức sôi máu. Bà Vu hét lên, cậu nói gì? Cậu bảo ai là chó hả? Ai tranh ăn với chó nhà tôi thì là chó đấy. Đại Hoàng, cắn nó cho bà. Thấy Đại Hoàng lao tới, Tiêu Phong chỉ huýt sáo một cái. Từ trong biệt thự, một con chó săn to lớn lao ra. Nhị cầu tử, lên nào. Nhị cầu tử nghe lệnh, lập tức nhảy bổ vào Đại Hoàng. Chẳng mấy chốc, tiếng chó kêu thảm vang lên. Bà Vu hoảng hốt, Tiêu Phong, kìm con chó của cậu lại. Đại Hoàng mà có chuyện gì, tôi không để yên đâu. Nhưng Tiêu Phong chẳng ngăn cản. Tiếng kêu của Đại Hoàng yếu dần, rồi dần dần, chớp mất hơi luôn. Bà Vu gào lên, tôi sẽ báo cảnh sát, chó của cậu làm Đại Hoàng của tôi chết rồi. Chuyện hôm nay không có 180 triệu. Không xong với tôi đâu. Tiêu Phong quát, cút sang bên gọi điện đi, đây là nhà tôi mời bà đến à? Bà Vu hét vào điện thoại, hello, tôi muốn báo cảnh sát, có người gây rối đây, mau đến đây đi. Đúng lúc đó, Lâm Thiến bước tới, anh Phong, tôi gần xong rồi, còn lại anh tự nhé. Tôi nhớ ra chân điện ở nhà chưa tắt, tôi phải về tắt đây, nhỡ cháy nhà thì toi luôn. Thấy Lâm Thiến quay đầu chạy mất, Tiêu Phong cũng lười để ý cô nàng này. Có chuyện là chạy ngay, giờ còn chẳng thèm giả vờ nữa.
Đừng vội, sau này tôi sẽ cho cô nếm mùi. Bà Vu hét lên, Tiêu Phong, cậu đợi đấy. Cảnh sát sắp đến rồi. Dù cậu không chết, tôi cũng bắt con chó của cậu đền mạng cho đại hoàng. Thấy Tiêu Phong chẳng thèm để ý, bà Vu bắt đầu gào thét ầm ĩ. 10 phút sau, trước cửa biệt thự đã tụ tập một đám. Hàng xóm đến xem náo nhiệt. Lúc này, một chiếc xe cảnh sát lao nhanh đến trước nhà Tiêu Phong. Cảnh sát hỏi, bà là người bảo an đúng không? Có ai bị thương nặng không? Bà Vu khóc lóc, cảnh sát ơi, anh phải làm chủ cho tôi. Thằng đó tên Tiêu Phong. Nó thả chó cắn chó của tôi. Anh xem đại hoàng nhà tôi, bị chó của nó cắn chết luôn rồi. Tiêu Phong đáp, là bà ta xâm nhập nhà tôi, còn định trộm đồ của tôi. Thả chó cắn người, tôi chỉ tự vệ chính đáng thôi. Tôi có camera giám sát đây, các anh tự xem đi. Một viên cảnh sát nhận điện thoại, rồi bắt đầu xem đoạn video. Do camera nhà Tiêu Phong là loại xịn nhất, có cả âm thanh, nên xem là hiểu ngay. Bà Vu tiếp tục, cảnh sát ơi, anh xem đại hoàng nhà tôi, chót thảm thế này cơ mà. Phải xử Tiêu Phong chết luôn đi. Tôi muốn nó đền mạng cho đại hoàng. Cảnh sát đáp, chúng tôi đã nắm rõ tình hình. Mọi chuyện đều là tự vệ chính đáng của anh. Bà Vu chịu hoàn toàn trách nhiệm. Còn việc bà ta định trộm thịt bò của anh đã bị anh ngăn chặn kịp thời, không gây thiệt hại gì. Tôi đề nghị chuyện trộm đồ bỏ qua đi. Tiêu Phong gật đầu, cảnh cáo bà ta một chút thôi, sau này đừng bén mảng đến nhà tôi. Cắn chết bà ta tôi đền được, nhưng người không còn là bà ta đấy. Cảnh sát quay sang, bà Vu, bà sai trước. Anh Tiêu Phong không truy cứu thì thôi, sau này đừng làm phiền anh ấy nữa. Cảnh sát dặn thêm một câu nhỏ, rồi quay lại xem bản vẽ. Đúng lúc này, Vu Đại Hải, con trai bà Vu, dẫn theo vài người chặn trước cửa nhà Tiêu Phong. Tiêu Phong, lăn ra đây cho tao. Mày dám làm mẹ tao bị cảnh sát bắt hả? Nếu hôm nay tao không về nhà, tao còn chẳng biết chuyện này. Mau ra đây, không thì tự chịu hậu quả. Anh em, phế nó cho tao. Xảy ra chuyện tao chịu. Vu Đại Hải hét lên một câu. Đám đàn em cầm gậy bóng chày định xông tới. Tiêu Phong gọi điện, Kiều Đại, dẫn 50 công nhân qua đây. Có người đập cửa nhà tôi. Bên kia, Kiều Đại đang xem bản vẽ thì nghe bộ đàm vang lên. Anh vội chỉ huy công nhân chạy qua ngay. Vu Đại Hải thấy đám công nhân mặc đồng phục chỉnh tề, đi rầm rập đến. Không khỏi chùn bước, chẳng dám động tay. Tiêu Phong quát, Kiều Đại, đánh gãy chân chúng nó cho tôi. Tôi tự vệ chính đáng đấy. Vu Đại Hải gầm lên, Tiêu Phong, mày đợi đấy, tao không tin công trình của mày mãi không xong. Có giỏi thì đừng rời khỏi đây. Nói xong, cả đám quay đầu chạy biến. Tiêu Phong hỏi, có cần đuổi không anh Kiều? Chỉ là đám ruồi nhặng phiền phức. Dạ chạy là được rồi. Về đi, đừng để ảnh hưởng tiến độ thi công. Nếu có ai phá rối, anh cứ dẫn người đánh gãy chân. Chi phí y tế tôi lo. Kiều Đại gật đầu, dạ anh Tiêu. Có việc gì cứ gọi tôi. Anh Kiều, mai tôi đi Nga công tác một thời gian. Anh giúp tôi cho nhị cầu tử ăn nhé, thịt trong tủ lạnh đấy. Về tôi mời anh ăn cơm. Kiều Đại cười, chuyện nhỏ, giao tôi là được. Kiều Đại vẫy tay. Rồi đám công nhân quay về làm việc, tiếp tục công việc. Hôm sau, Tiêu Phong lên máy bay sang Nga. Đến Nga rồi. Cậu dùng không gian thu ngày mồng 2 tháng 3 nước hồ Bê Cân. Lại thu thêm trung tâm kho hàng, căn cứ quân sự, trạm xăng dầu. Rồi cậu sang Mỹ, quét sạch một vòng lớn. 25 ngày sau, Tiêu Phong đầy ắp hàng hóa trở về nhà. Đúng lúc này, điện thoại Tiêu Phong reo lên. Mô Dụng hét, ông chủ, anh đúng là thần thánh. Chính sách thuê nhà bán đắt như tôm tươi. Thời gian qua bán được hơn 30.000 căn. Sau thuế còn 120 tỷ. Tiêu Phong đáp, tốt, Mô Dụng, chuyển hết tiền trong tài khoản cho tôi. Chính sách thuê nhà còn 3 ngày cuối, bán hết là dừng. Mô Dụng hỏi, ông chủ, giờ nửa số nhà ở Hoàng Hải Thị là của chúng ta. Anh lại có dự án lớn gì nữa sao? Tiêu Phong đáp, tích trữ đồ ăn thức uống đi. Anh xem tin tức chưa? Ngoài nước, nhiều trung tâm kho hàng đột nhiên biến mất bí ẩn. Gần đây chắc chắn không ổn. Tích trữ đồ chắc chắn có lời. Mô Dụng gật gù, tôi hiểu rồi, ông chủ. Tiền lát nữa sẽ đến tài khoản anh.
Gặp được anh, tôi chết cũng không tiếc. Vừa cúp máy, điện thoại Tiêu Phong nhận tin nhắn từ ngân hàng. Vô dụng này tuy tên là vô dụng, nhưng cũng có chút hữu dụng đấy. 120 tỷ chuyển nhanh thế này cơ à. Hôm sau, Triệu Quân lái xe tải lớn đến trước cửa nhà Tiêu Phong. Thiếu gia Tiêu, hai xe cải tiến xong hết rồi. Anh nghiệm thu đi, xe Tuyết và phụ tùng lát nữa cũng tới. Nghiệm thu xong, tôi phải về ngủ 3 ngày 3 đêm luôn. Mệt quá, xích nữa thì kiệt sức luôn rồi. Tiêu Phong hỏi, Triệu Quân, anh tin tôi không? Triệu Quân đáp, tin chứ, anh nói gì tôi cũng tin. Nếu anh tin tôi, thì làm thêm 2 ngày nữa đi. Tôi linh cảm đồ ăn sắp tăng giá mạnh. Tôi không quan tâm anh kiếm được bao nhiêu. Nếu anh tin tôi, giờ rút hết tiền tiết kiệm ra, quay về tích trữ ngay. Thế chấp cả xưởng của anh để mua hàng đi. Dù sao xưởng cải tiến của anh cũng có kho, có chỗ chứa. Tin tôi đi. Đây là cơ hội làm giàu cuối cùng trong đời anh đấy. Triệu Quân ngẩn ra một lúc. Anh thấy lời Tiêu Phong hơi khó tin, nhưng vẫn gật đầu. Được thôi, thiếu gia Tiêu. Đợi anh thử xe xong, tôi về chuẩn bị ngay. Tiêu Phong ngắt lời, tôi tự kiểm tra. Giờ bắt xe đến Uôn Mắt đặt hàng luôn đi. Tin tôi hay không, anh tự quyết định. Nếu giờ nói với Triệu Quân vài ngày nữa mà thế đến, chắc chắn anh ta nghĩ tôi điên. Mình chỉ giúp được anh ta đến đây thôi. Giờ mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ còn thiếu nhà an toàn nữa. Đúng lúc này, điện thoại Tiêu Phong lại reo. Vương Long nói, thiếu gia Tiêu, biệt thự xong rồi. Anh qua kiểm tra đi. Tiêu Phong đáp, được, tôi qua ngay. Chẳng mấy chốc, Tiêu Phong theo Vương Long vào nhà an toàn, kiểm tra từng phòng một. Vương Long cười, thiếu gia, tôi làm việc đáng tin lắm. Chất lượng này tuyệt đối không vấn đề. Tiêu Phong gật đầu, nhìn ổn đấy. Tôi rất hài lòng. Giờ tôi chuyển tiền cho anh luôn. Rồi Tiêu Phong chuyển ngay 9 tỷ cho Vương Long. Vương Long thấy 9 tỷ vào tài khoản, cười tè tét luôn. Thiếu gia, anh đúng là hào phóng. 3 tháng tới anh cứ ở thử. Có vấn đề gì cứ gọi tôi. Tôi sẽ người xử lý ngay cho anh. Tiêu Phong cười, vậy tôi không mời anh ăn cơm đâu nhé. Tôi muốn thử cảm giác ở căn nhà này xem sao. Vương Long đáp, vậy tôi cho công nhân về đây. Vương Long dẫn người rời đi. Tiêu Phong lấy điện thoại ra, gọi thẳng đến khách sạn Thiên Hải. Ông chủ, đặt 1.500 bàn tiệc thượng hạng. Sáng mai bắt đầu giao. Sáng 500 bàn, trưa 500 bàn, tối 500 bàn. Giao đến kho biệt thự số 108, khu biệt thự Mai Viên Tây Sơn. Quản lý nhà hàng nghe xong ngẩn cả người. Một bàn tiệc thượng hạng 30.000 tệ. 1.500 bàn là 45 triệu tệ. Số tiền này đủ mua cả khách sạn của chúng tôi luôn rồi. Quản lý vội đáp, dạ được anh Tiêu. Tôi bắt đầu chuẩn bị ngay đây. Căn đoan giao đúng giờ cho anh. Sau đó, Tiêu Phong lại lao vào mua sắm online. Hay cái gì bán trên mạng, cậu đều quẹt một lượt, cho đến khi tiêu hết sạch tiền trong thẻ. Mấy ngày tiếp theo, Tiêu Phong ở nhà chờ ký nhận đủ loại hàng hóa. Đêm khuya ngày 31 tháng 12 năm 2025, Tiêu Phong ngồi trước cửa sổ, cầm một chai rượu vang đỏ, ngồi đó lặng lẽ, nhâm nhi từng ngụm. 0 giờ 0 phút sáng, Tiêu Phong trợn tròn mắt, nhìn chằm chằm bầu trời đen kịt bên ngoài. Đột nhiên, một luồng sáng trắng chói lòa chiếu sáng cả bầu trời đêm. Đến rồi, đến rồi. Mà thế sắp bắt đầu rồi.